xe buýt không đi nổi luôn. Đây là các cổ động viên quá khích. Họ đang quay đường luôn, không cho ai đi hết. Đã bỏ mặc tất cả luôn. Quá khích dưới chân này. Hôm nay là một đêm không ngủ của người Sài Gòn ở quận 1. Các quý khách châu đang hiếu kỳ